Đây là dự án Vinhome Smart City Tây Mỗ, Đại Mỗ, Nam Từ Liêm, Hà Nội. Và đây là trung tâm thương mại. Đây là cầu khu vườn Nhật. Đây là hồ khu vườn Nhật cá coi 6 hecta. Đây là khu công viên hồ của dự án Vinhome Smart City Tây Mỗ Đại Mỗ, đã có dừa xanh, cát trắng và mặt hồ nước.